Lời xúc động của nữ cầu thủ đặc biệt nhất giành quả bóng vàng Việt Nam. Lời cảm ơn của Trần Thị Thùy Trang khi nhận quả bóng vàng Việt Nam khiến người hâm mộ nhớ tới câu chuyện xúc động về nữ cầu thủ đặc biệt này. Tối ngày 26 tháng 2, Trần Thị Thùy Trang giành quả bóng vàng Việt Nam lần đầu tiên trong sự nghiệp. Đây là phần thưởng xứng đáng cho nỗ lực bền bỉ của nữ cầu thủ dị biệt, độc nhất vô nhị trong làng bóng đá Việt Nam suốt nhiều năm. Ở tuổi 37, Trần Thị Thùy Trang là cầu thủ lớn tuổi nhất trong lịch sử bóng đá Việt Nam từng giành quả bóng vàng, tính cả hạng mục nam và nữ. Ngoài ra, Thùy Trang cũng là cầu thủ duy nhất thi đấu cả futsal lẫn bóng đá sân cỏ được vinh danh. Trên sân khấu nhận giải, đội trưởng của câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh khiến khán giả xúc động khi nói lời cảm ơn đến bố mẹ. Hai người luôn là động lực lớn nhất đối với con. Cảm ơn mẹ. Con cảm ơn mẹ suốt thời gian qua luôn âm thầm bên con, hy sinh rất nhiều vì con. Mong ba mẹ luôn mạnh khỏe và nhìn con trưởng thành, Thùy Trang nghẹn giọng. Năm 2017, khi Trần Thị Thùy Trang cùng đội tuyển nữ Việt Nam giành huy chương vàng SEA Games 29 tại Malaysia, cô được người hâm mộ nhớ đến với câu chuyện buồn nơi hậu trường. Thời điểm ấy, mẹ của nữ tuyển thủ mắc ung thư dạ dày. Sau đó một năm, đến lượt cha của cô bị tai biến. Câu chuyện tiền vệ sinh năm 1988 miệt mài thi đấu ở độ tuổi bị coi là xế chiều để kiếm tiền chữa bệnh cho cha mẹ gây xúc động mạnh trên mạng xã hội và trong cộng đồng hâm mộ bóng đá Việt Nam. Đó cũng là lý do không ít người xem rưng rưng khi chứng kiến giây phút Thùy Trang nghẹn ngào nói cảm ơn với người mẹ đang ngồi trên hàng ghế khán giả ở nhà hát Bến Thành. Vừa qua, Trần Thị Thùy Trang không chỉ ghi điểm với người hâm mộ bằng câu chuyện nghị lực vượt lên hoàn cảnh, cầu thủ quê Quảng Nam tiếp tục thi đấu và đá tốt ở tuổi 37 dù không còn khoác áo đội tuyển quốc gia. Thùy Trang vẫn ghi dấu ấn ở câu lạc bộ khi cùng đội Thành phố Hồ Chí Minh vô địch quốc gia vào tứ kết giải nữ châu Á AFC Women Champions League. Chi tiết khiến Trần Thị Thùy Trang trở thành trường hợp dị biệt của bóng đá Việt Nam là việc cô trở lại thi đấu futsal. Năm 2024, cô là vua phá lưới giải futsal nữ vô địch quốc gia và cùng đội tuyển Việt Nam vô địch Đông Nam Á. Thùy Trang cũng có cơ hội rất lớn để trở thành cầu thủ Việt Nam đầu tiên tham dự World Cup của hai nội dung bóng đá sân cỏ lẫn trong nhà.